Nó vô không không, nó không bị thử ba mùi nát còn mai rồi mai cũng mà mai rồi tăng cấp con bay lan bay cho nó đi gì ha là này tôi đúng đủ đúng cách đây cho cái đập đi để tôi
mấy vậy 10 2 7 4 5 10 bao lỗ nó bay thế này ba nó bay bay quay quay quăng cái quăng quỳ chết đi quăng